Rồi, ok. Nên mình sẽ xử lý các cái phần viền ví dụ trên tường hay là những cái phần lờ chỉ các cái dạng. Thì đây mình sẽ cũng vậy, mình sẽ đưa một cái mặt phẳng vào, bóc ra không cho kéo hình luôn, nó không hiểu hình là gì đó, nó chỉ hiểu cái đối tượng và nó bắt buộc là nó phải có cái ảnh ở trên đó thôi. Rồi, đây cũng tương tự, mình sẽ mở F10 rồi mình sẽ chọn V-Ray rồi tắt đi, mình chọn mở M lên rồi sau đó các bạn đó, thì khi mà mở lên nó sẽ có giao diện này đúng không, thì ở đây mình sẽ nhộn nó qua rồi V-Ray, sẽ chọn nó là V-Ray Material đó, thì nó sẽ về V-Ray. Đây mình sẽ chọn là vật liệu diffuse, chọn cái hình, chọn bitmap, general bitmap. Rồi nhét nó vô, mở cái hình ra rồi mình sẽ scan nó lại. Rồi ok, sau khi mình đưa cái hình vào đây rồi bắt đầu mình sẽ vẽ nó. Hiện nay khi mà các bạn vẽ thì mình sẽ để ý là nó sẽ có các đường cong như thế này. Rồi thì mình sẽ bật qua line đây, và bắt đầu bắt điểm. Thì các bạn mở bắt điểm thì ở đây nhớ là khi mà mở bắt điểm lên thì đừng có mở để cho nó to. Thì đây vertex rồi ok. Thì khi mình bắt điểm thì ở đây khi mình vẽ từ một cái hình á thì mình sẽ ví dụ nhấp vào một cái điểm ở đây và sau đó là các bạn giữ shift để cho vẽ cho nó thẳng nè, giữ shift rồi giữ shift tiếp tục lan xuống rồi giữ shift đó. Ví dụ cái này vẽ xiên thì không cần giữ shift nè, thì bấm nút space để nó giống như là Photoshop vậy đó, bấm nút space để thoát cái điểm vừa rồi vẽ xa đó, rồi tiếp tục là giữ shift, tiếp tục giữ shift rồi tới ví dụ cái đoạn cong này thì các bạn sẽ là giữ cái trục trái, giữ trục trái giữ trục trái để nhắc cái điểm này rồi ví dụ là nhắc một điểm này rồi sau đó là nhắc thêm điểm nữa đó, rồi space lại rồi ví dụ như là chưa có điểm này đúng không, bây giờ mình chọn cái điểm giữa này đi nhưng mà mình giữ cái trục trái lại để cho nó bao cong theo các bạn, giữ trục trái sau đó ví dụ mình vẽ tới một cái chỗ nào đó ưng ý thì mình sẽ thả trục ra nhắc một điểm nữa, thì nó bắt buộc đường cong phải có mấy điểm, 3 điểm đúng không, slide lại nó slide lại, ví dụ mình chọn cái điểm này đó, giữ cái trục trái nha, giữ cái trục trái rồi bao cong lên cũng được đó, 3 điểm rồi tiếp tục giữ shift rồi tới đây mà tiếp tục là giữ cái trục trái cho nó cong cong, mà ví dụ chưa thấy ổn lắm thì bắt bay lại rồi giữ trục trái cho nó cong lên đó, rồi nhấp lại điểm rồi giữ shift tiếp tục nhắc vào điểm nào đó chưa giữ trục trái được nhé, shift lên còn những cái cũng được cong đúng không, giữ trục trái còn hồng lên đấy giữ trục trái điểm cái này giữ trục trái tiếp cong lên đấy trái flow nhớ là flow SPI lại để đây sau khi mà mình đã có cái profile này, ví dụ mình mua cái profile này ra thì ở đây các bạn sẽ có cái lệnh, ví dụ ở đây mình sẽ có cái rectangle mình cho nó chạy vòng quanh cái này to quá mình sẽ cho nó nhỏ lại.
cái này có cái lệnh tắt là chữ như là R hay sao, đúng không? Chữ R là ba cái chữ đầu tiên ở phía trên các bạn, rất như R. Rồi có thể là em còn dạng là nó để nhỏ lại. Rồi đây mình di chuyển nó ra, mình tắt nha. Rồi đây mình sẽ chọn vào cái đối tượng, đó là ví dụ như là cái đường này, rồi sau đó mình sẽ kéo xuống cái cái dạng Scala này, rồi sau đó mình sẽ vô cái modify list, đó là cái bevel profile, rồi sau đó mình sẽ chuyển nó qua classic, rồi sau đó mình sẽ pick cái profile ở đây. Đó, rồi ha, cái profile rồi sẽ có được là một cái gợi ý như thế này. Một F4 lên. Tương tự ví dụ nếu mà mình vẽ một cái line khác, nó vòng nhẹ như thế này, ví dụ cái chân tường ha. Đó, ví dụ các bạn muốn bắt chấm thẳng hàng thì các bạn nhắm vào cái điểm này trước luôn, rồi các bạn chấm thẳng hàng. Rồi thì thí dụ đây mình vẽ sai một cái line nào đó đi, trường hợp này vẽ đúng hoài rồi sai đi, ví dụ vẽ cái line này bị lệch đi, cái line này ví dụ nó bị lệch tiếp, mà ví dụ cái line này nó bị lệch luôn. Rồi thì để chỉnh sửa thì chỉnh sửa như thế nào, thì lúc này mình sẽ vô cái convert to edit table, nhưng mà thường như cái này nó là Scala luôn, các bạn sẽ chỉnh sửa được luôn, không cần phải convert nữa. Thì lúc này mình sẽ vô cái text, đúng không? Mình sẽ quét cái điểm này, quét từ bên trái qua nha, còn đừng quét từ bên này qua thì nó sẽ nhiều khi là nó sẽ chọn nhiều đối tượng cùng một lúc. Đó, ví dụ như đây, rồi kéo nó lên về qua, tắt Alt F3 đi, mình sẽ kéo cái đường qua thẳng cái này, đó, rồi quét cái này nè, kéo thẳng lên, giống như đường này, rồi kéo đường này, giống thẳng lên, đi theo trục y, thẳng vô cái đường này, đó, đơn giản. Đó là cái cách sửa để mình vô cái bài mà xử lý cái mặt bằng. Tắt cái điện đi, mình di chuyển nó ra, rồi ví dụ cái này, rồi cũng tương tự mình sẽ vô modify list, là level profile, shift, this profile đây, đó. Rồi tiếp theo ví dụ mình sẽ có thêm cái lệnh floppy tròn tròn, các bạn nhớ không, cho nó chạy tròn tròn. Rồi thì đây ví dụ mình sẽ có cái dạng này, rồi ví dụ mình sẽ xoay cho nó đứng lại ha, rồi xoay cho nó xoay lại, thì đây mình sẽ bắt cái góc xoay cho nó xoay cho nó chẵn 60 95 90. Thì đây mình sẽ có cái lệnh là lay, rồi mình sẽ chọn nó. Đó, bắt vào điểm thì các bạn nhớ chọn bắt vào điểm, và bắt vào điểm là để mà nó xoay nha. Ví dụ các bạn kiểu cái này là cái tâm xoay, đúng không, cái trục xoay thì các bạn bắt vào điểm, bắt vào chọn ở đây, rồi mình sẽ chọn đây. Đó, thì nó sẽ không có lấy cái profile của này nữa, mà nó sẽ dịch qua cái nhận này. Các bạn hình dung là mình gắn cái lệnh này cho cái lệnh là cái lệnh lay chứ không phải là bevel nữa. Đó, nó sẽ xoay như thế này. Xoay những cái mà ví dụ như là trục rồi cầu thang, rồi những cái cột thức cột cổ điển rồi đó, hoặc là những cái mà nó có cái dạng là tròn giống như ly tách rồi chai nước rồi gì đó, kiểu vậy. Rồi ở đây mình sẽ bấm vào flip normal để cho nó ra cái mặt bình thường, nhớ nha. Rồi mình có thể tăng cái segment lên cho nó gọn, để cho nó mềm lại. Đấy, đúng rồi, mình chỉ cần vẽ cái profile của nó ra, mình in cái hình vô, mình vẽ theo cái profile của nó, rồi sau đó mình vẽ được. Ví dụ như mình sẽ search như là cái dĩa đi, this
Đó, ví dụ đại khái nó là giống như thế này đó, thì khi đó mình sẽ vẽ cái này ra đúng không, vẽ cái đường ra thôi đúng không các bạn. Đó, cái quan trọng là cái này nè, rồi sau đó là mình cho vô, mình cho cái lệnh play vừa rồi đúng không, cho nó xoay để ra cái đèn đó, kiểu gì thì cái này nó là cái mặt cắt của nó này. Đó, nó chỉ là một phần này thôi, và khi mình vẽ ra thì mình, nếu mà model như kiểu kia thì nó sẽ rất phức tạp, ra là nếu mà mình có cái profile này mình kéo nó vào, và sau đó là mình vẽ được rồi. Đó là hai cái lệnh mà liên quan tới là một cái mặt cắt, giống như là gọi là follow me đó, y chang cái follow me ở bên SketchUp thôi, cũng không có gì hết. Follow me giống bên SketchUp á, thì mình sẽ có một cái hình tròn, một cái mặt cắt đúng không. Rồi thì mình kéo này vô ha, thì mình kéo này vô đi, mình viết viết đó, cái này cũng được. Rồi thì mình sẽ tạo ra cái hình mới, khó hiểu ha, đây là giống như là cái cắt của nó. Rồi đây M, rồi mình sẽ tạo nó là vật liệu Vera material, rồi đưa cái mát vào, đưa mát này thả vô, đấy ok. Rồi đây mình sẽ vẽ cái rồi dùng ảnh line. Này ví dụ vẽ sai thì mình đánh sửa. Rồi giữ chuột trái cho nó bằng cong ra, giữ chuột trái, chọn vị trí thôi. Rồi giữ chuột trái, rồi giữ chuột trái tiếp. Ship rồi mình đã có cái profile bên này rồi, nó ra cái này. Rồi. Ví dụ mình có cái hình tròn ở đây đúng không, chắc chắn cái khối này là khối hình tròn, thì đây mình sẽ vẽ một cái gì circle ở đây, mình sẽ cho cái này nó xoay như vòng bánh này đúng không, thì đây là cái đường chạy của nó nè. Rồi thì đây mình sẽ bấm vào, rồi sau đó mình sẽ cho cái chạy chọn vào circle này đúng không, cho nó đây. Rồi click vào, đúng rồi, chọn cái hình này trước nè, rồi chọn cái này, sau đó mình đúng rồi, mình sẽ chọn cái phần xoay của nó nè, cái chọn cái phần ở giữa để mà bắt đầu nó xoay, là nếu mà các bạn chọn các điểm ngoài thì nó sẽ xoay theo kiểu này đó. Đó cho nên mình sẽ chọn cái phần giữa đây, điểm phía trong, sau đó mình sẽ chọn phần đây đó, rồi sau đó là bit vô cái thằng này nó hiểu luôn rồi, nó tự hiểu là nó xoay tròn thôi, không cần phải có cái nó tiếp normal đấy. Đó.
zombie, nhưng mà mình không cần phải, tức là cái lệnh lay này nó hiểu là xoay tròn luôn. Còn nếu mà mình muốn xoay theo một cái cái profile nhất định á, là một cái đường nhất định á, dùng không cần. Nếu mà mình dùng circle đây thì mình sẽ xài cái level thì cũng được. Ví dụ ở đây sử dụng clip nè, mình sẽ vô level profile. Đó, đây mình sẽ chọn profile này, click vô profile. Đó, nó sẽ xoay, nó cũng xoay cũng hên xui đó. Rồi cái nào ta, làm dọc á hả? Làm dọc vẽ box thôi chứ, đúng không? Mấy cái làm dọc vẽ box thôi chứ. Ra vô hả? Nếu mà mấy cái lam mà thuộc ra thuộc vô đó thì mình vẽ lam đều, xong rồi mình sẽ tự vô một cái mặt phẳng lượng sóng, đúng không? Rồi sau đó mình subtract nó thôi, nhớ không? Đây ví dụ cái làm lượng sóng, nhưng mà đây là đây. Rồi ví dụ mình chọn cái này, đúng không? Rồi mình sẽ vô đây thì chỉnh cho nó là level level profile rồi này. Ví dụ mình đang ở cái level profile, ví dụ mình chọn cái profile này, cái profile cái này. Nó xoay theo cái kiểu gì người ta. Đúng rồi. Mình bị nhầm cái thứ tự. Rồi thì đó, mình sẽ chọn cái profile trước này. Đó, cái profile này, cái profile này. Sau đó mình mới chọn về cái thằng này. Đó, nó mới được. Chứ nếu mà mình chọn sai thì nó sẽ chạy theo thằng kia, thấy không? Tức là cái mặt phẳng nó sẽ chạy theo này nè. Đó. Chọn cái đường chạy trước, rồi sau đó mình mới bit vô profile, thấy không? Bit vô profile là cái profile, đây nó gọi là cái profile. Đây chỉ là cái đường dẫn thôi. Đó. Thì tương tự, nếu như mà mình cho nó xoay tròn á thì mình sẽ vô thẳng cái lệnh lay luôn, chứ không cần mà phải là gì chọn là một file, đúng không? Thì nếu ví dụ mình cho nó xoay tròn đi thì đây mình sẽ biết cho cái này, đúng không? Rồi mình sẽ cũng dùng cái gì level profile, sau đó mình dùng basic, rồi sau đó mình biết vô profile cái này, đó cũng vậy. Đó, nhưng mà cái khả năng chính xác nó sẽ cao hơn, bởi vì là nó sẽ lấy ví dụ từ cái điểm mà mình muốn. Còn cái này á, thì là nó sẽ chạy là đúng theo cái đường này, nó chạy vòng quanh thôi. Đó. Còn cái hồi nãy nói, đúng không? Ví dụ như là mình sẽ có cái lam đi, ví dụ mình sẽ có cái box nè, lam mình chạy vòng vòng, mình sẽ có cái box ở đây, copy cái gì ra. Ví dụ mình sẽ vẽ một cái chỉnh sửa cho nó cái line này.
rồi mình sẽ choose nó lên choose rồi mình xoay nó lại. Rồi sau đó để mà xử lý toàn bộ cái này thành một thì mình bắt buộc mình phải là tắt nó lại ha, tắt nó về một cái. Thì ở đây để mà tắt thì mình phải đổ nó qua edit table poly thì nó mới ra cái tắt này, các bạn nhớ không? Đó, chọn nó lại luôn, nó là một cái đối tượng duy nhất, mình áp cái lệnh lên hết cái này. Đây bây giờ mình sẽ đưa nó vô, nó vô. Đúng không? Đúng rồi, đúng không? Nó nhưng mà nó là học những cái đoạn từ những khối cơ bản thôi, chứ đa phần là những cái này nó cũng không có những cái gì đó nó quá phức tạp. Tại những phức tạp á thì các bạn nhớ là nó cũng chỉ quay quanh các cái khối chính này thôi, đó là khối cầu, khối tròn, khối trụ, khối chót, khối lập phương đó, và những cái lệnh. Rồi thì tiếp tục ở đây mình sẽ có một cái biến thể để mà mình chạy những cái này mà nó không có theo một cái khối nào rõ ràng. Thì đây ví dụ mình sẽ có là mình sẽ tạo một cái dạng là ví dụ một cái hình circle ở đây. Rồi ở đây tiếp tục mình sẽ copy cái circle này lên một cái circle khác. Rồi ở đây ví dụ mình sẽ scale nó lại, scale nó đi cho nó nhỏ lại. Rồi ở đây mình tiếp tục kéo nó lên tiếp rồi để cho nó phóng to ra. Rồi để mà gom nó lại, ví dụ nó như này rồi để ba cái này lại nó tạo thành một cái hình giống như gì thì mình sẽ đầu tiên thì mình sẽ tập hợp nó tu editable splice. Rồi sau đó là các bạn chọn tắt nó để gom nó về, tắt để gom ba cái file này về thành một đối tượng duy nhất. Rồi sau đó mình sẽ add nó vào là cái lệnh là procession, bấm vào procession. Từ đó là các bạn chọn cái này, kéo lên cái này, thả cho nó hiện dấu cộng nha, nhớ là phải cho nó hiện dấu cộng đó, rồi tiếp tục cho nó hiện dấu cộng như thế này. Rồi sau khi mà nó hiểu được là nó bắt vào những cái line, những cái lưới như thế này thì bắt đầu các bạn sẽ add cho nó cái lệnh, đó là lệnh surface. Thì cái này nó giống như là cái plugin là Copilot ở bên SketchUp để nó tạo những cái mắt. Mình sẽ vô là chọn vào surface để mà tạo cái surface cho nó. Đấy, rồi sau đó mình bấm vào clip normal. Đấy, nó cao lên cho nó mình. Đấy, rồi bây giờ mình muốn chỉnh sửa nó thì các bạn cần vào nó tool editable poly thì lúc này nó sẽ xuất hiện là các cái phần của này nhưng mà nhìn nó hơi dày đúng không? Để mình phải cho nó ít thôi. Rồi đúng rồi, editable poly đấy. Đó thì vẽ những cái phức tạp ở bên này á, thì mình sẽ thấy là vẽ rất là dễ, nó dễ hơn rất nhiều so với cái việc mà xử lý trên su. Bởi vì để vẽ những cái này trên su thì mình bắt buộc mình phải tải những plugin, đôi khi là những cái plugin đó nó sẽ tính tiền. Rồi ok, đó là các cái phần mới.
mình mới đi qua đó là thứ nhất là lay, rồi bevel, rồi là vẽ đường cong, rồi là ôn lại các cái phần lệnh về proline, lệnh cross section và surface đó. Để mà tạo cái surface thì mình phải có cross section đấy nha. Thì nhớ để mà tạo các cái cross section thì mình phải tắt tất cả những cái line trong cùng một cái đối tượng nó vào đó. Ví dụ lại đây là ví dụ ở đây là một cái rectangle đi. Đấy, ví dụ là mình muốn kết hợp với lại nó một cái hình circle đi đó, mình kéo cao lên để mình tạo ra một cái khối dị hợm nào đó ở đây thì mình sẽ cũng phải là convert nó tu gì line đúng không, sau đó là mình mới tắt nó được đó. Thì khi mà convert to editable SD line thì mình có cái bảng này, rồi sau đó mình tắt lại chung, rồi sau đó mình chọn đó, rồi mình mới chọn được làm cross section đó, mình chọn nó rồi bắt nó lên này đó thì nó sẽ ra khối dị hợm như này nè. Rồi theo mình sẽ chọn vào lệnh surface đó thì thôi. Quan trọng là mình phải biết được những cái đường mà mình cắt nó, giống như là ở đây mặt này, ở đây mặt này đó, mình sẽ có mặt này ba cái đường thì mình sẽ có được